Trong suốt lịch sử phát triển của nhân loại, ngành nông nghiệp và nghệ thuật làm vườn đã trải qua vô số cuộc cách mạng nhằm tối ưu hóa năng suất và duy trì nòi giống cây trồng. Suốt nhiều thập kỷ qua, đặc biệt là từ sau cuộc cách mạng xanh, con người đã phụ thuộc nặng nề vào các loại hóa chất tổng hợp để nhân giống và phục hồi rễ. Các hormone kích rễ hóa học như IBA hay NAA đã trở thành tiêu chuẩn vàng không thể thay thế trong các vườn ươm thương mại. Lý do rất đơn giản, những hóa chất này mang lại hiệu quả cực kỳ nhanh chóng, nồng độ được kiểm soát chuẩn xác đến từng phần triệu và độ tin cậy vô cùng cao. Việc giâm cành, chiết cành hay cứu sống một cái cây sắp chết dường như chỉ cần dựa vào một vài giọt dung dịch hóa học được sản xuất hàng loạt trong các nhà máy công nghiệp. Tuy nhiên, sự phát triển bùng nổ của hóa chất nông nghiệp đã để lại những hệ lụy sâu sắc và dai dẳng cho hệ sinh thái tự nhiên. Việc lạm dụng liên tục thuốc kích rễ tổng hợp làm thoái hóa cấu trúc đất, tiêu diệt hệ vi sinh vật bản địa và để lại dư lượng độc hại trong nguồn nước ngầm. Hơn thế nữa, sức khỏe của những người nông dân và những người trực tiếp thao tác tại vườn ươm cũng bị đe dọa nghiêm trọng. Đứng trước bờ vực của sự suy thoái sinh thái, sự gia tăng mạnh mẽ của các tiêu chuẩn canh tác hữu cơ trên toàn cầu đang buộc các nhà khoa học phải hành động. Nhu cầu cấp thiết hiện nay là tìm kiếm những giải pháp thay thế hoàn toàn tự nhiên, vừa đảm bảo được hiệu suất nhân giống cao, vừa phục hồi được sự sống màu mỡ cho những mảnh đất đã kiệt quệ vì hóa chất vô cơ. Trong hành trình vĩ đại tìm kiếm cội nguồn của sự sống thực vật, nước dừa non, hay còn gọi là chất lỏng nội nhũ của cây dừa, đã vươn lên trở thành một ứng cử viên sáng giá và vĩ đại nhất. Từ năm 1941, nhà khoa học Johannes van Overbeek đã tạo ra một cú sốc trong giới sinh học khi đi tiên phong sử dụng nước dừa làm môi trường nuôi cấy mô cho phôi thực vật. Phát hiện này đã mở ra một kỷ nguyên hoàn toàn mới cho ngành vi nhân giống trên toàn thế giới. Trước đó, không ai có thể tin rằng thứ nước giải khát dân dã lại chứa đựng một sức mạnh tái tạo tế bào khủng khiếp đến vậy. Nó đã đánh bại hoàn toàn các phương pháp kích rễ hữu cơ truyền thống khác như sử dụng reo nha đam, mật ong nguyên chất hay dung dịch nước ép khoai tây vốn có độ ổn định rất thấp. Ngày nay, dưới lăng kính của sinh học phân tử hiện đại, khoa học định nghĩa nước dừa không chỉ là một dung dịch chứa vài khoáng chất đơn thuần, mà nó là một chất kích thích sinh học, hay còn gọi là biostimulant, vô cùng toàn diện. Khác với phân bón chỉ cung cấp thức ăn, chất kích thích sinh học đi sâu vào việc điều chỉnh và tăng cường các quá trình sinh lý nội sinh của cây trồng. Việc sử dụng nước dừa không chỉ rút ngắn thời gian để một cành dăm mọc ra rễ mới, mà nó còn thiết lập một hệ thống miễn dịch tự nhiên cực kỳ vững chắc. Hệ thống này giúp các tế bào non trẻ chống chịu lại những cú sốc từ môi trường xung quanh như hạn hán, ngập úng hay nhiệt độ thay đổi đột ngột, từ đó gia tăng tỷ lệ sống sót lên mức tối đa mà không cần can thiệp hóa học. Để hiểu được sức mạnh thực sự của nước dừa, chúng ta cần giải mã quá trình sinh lý hình thành nên thứ chất lỏng tuyệt diệu này. Cây dừa hút nước từ sâu dưới lòng đất, trải qua một quá trình lọc thẩm thấu ngược qua vô số tầng mô tế bào từ rễ lên thân, rồi tích tụ tinh hoa vào trong quả. Quá trình này kéo dài hàng tháng trời, biến nước dừa thành một dung dịch nội nhũ hoàn toàn vô trùng và tinh khiết. Điều quan trọng nhất là chúng ta phải sử dụng quả dừa ở tháng tuổi thứ 6. Lúc này, lớp cơm dừa bên trong bắt đầu hình thành một lớp mỏng như thạch và dung dịch nước dừa đạt đến đỉnh cao sinh hóa về khối lượng hormone cũng như hàm lượng dinh dưỡng. Nếu quả dừa quá non, dưỡng chất chưa kịp kết tinh, còn nếu quả quá già, toàn bộ dưỡng chất lỏng đã bị cô đặc lại thành phần cùi dừa cứng ngắc. Sức mạnh kích rễ vô song của nước dừa là sự tổng hòa của một ma trận sinh hóa phức tạp, nổi bật nhất là mạng lưới hormone thực vật nội sinh. Hormone cốt lõi chịu trách nhiệm khởi tạo rễ là auxin. Trong dung dịch nước dừa 6 tháng tuổi, nồng độ auxin vọt lên mức rất cao, đạt tới 150,6 x 10⁻³ micromol. Dưới góc độ sinh lý học, khi ta ngâm cành vào nước dừa, lượng auxin này sẽ thẩm thấu qua các mô tổn thương và di chuyển xuống gốc cắt. Tại đây, auxin kích hoạt một cơ chế gọi là thuyết tăng trưởng axit, làm môi trường bên trong tế bào giảm độ pH. Tính axit này kích thích các enzyme nới lỏng mạng lưới thành tế bào, làm cho màng tế bào trở nên mềm dẻo hơn, từ đó tạo ra một lực hút thẩm thấu mạnh mẽ, kéo nước và khoáng chất vào bên trong lõi tế bào. Nhờ sự nới lỏng của thành tế bào do auxin tạo ra, các tế bào tại khu vực vết cắt bắt đầu phình to, kéo dài và phân hóa thành những mầm rễ bất định đầu tiên. Tuy nhiên, nếu chỉ có auxin thì cái cây chỉ có thể kéo dài tế bào mà không thể nhân lên số lượng. Đây là lúc cytokinin, hệ thống hormone thứ hai trong nước dừa, bước vào làm nhiệm vụ. Cytokinin là bậc thầy của sự phân chia tế bào.
Nước dừa chứa một phổ cytokinin cực kỳ đa dạng, đặc biệt là nhóm zeatin có hoạt tính sinh học mạnh nhất trong thế giới thực vật. Nồng độ trans-zeatin riboside trong nước dừa non đạt tới 76,2 x 10⁻³ micromol. Hormone này đi thẳng vào nhân tế bào, kích hoạt các mã di truyền và ra lệnh cho tế bào mô phân sinh phải liên tục nhân đôi với một tốc độ vô cùng chóng mặt. Sự hiện diện của cytokinin kết hợp cùng các dẫn xuất như kinetin ở mức 0,31 x 10⁻³ micromol không chỉ giúp rễ đâm tủa mà còn ngăn chặn quá trình lão hóa của lá. Nó duy trì hàm lượng diệp lục, giúp cành dăm không bị vàng lá hay rụng lá trong suốt khoảng thời gian chưa có rễ. Ngoài ra, nước dừa còn sở hữu nhóm hormone thứ ba là gibberellin với nồng độ từ 16,7 đến 37,8 x 10⁻³ micromol. Gibberellin phối hợp nhịp nhàng với auxin để gia tăng kích thước sinh khối của tế bào, làm giãn các đốt thân và kích thích các mắc mầm đang ngủ đông nhanh chóng thức tỉnh để đâm chồi. Sự pha trộn hoàn hảo của bộ ba hormone này trong môi trường tự nhiên là điều mà không một phòng thí nghiệm hóa học nào có thể sao chép được một cách trọn vẹn. Bên cạnh mạng lưới hormone, nước dừa non còn là một kho tàng lưu trữ điện giải và khoáng chất vô cơ khổng lồ. Kali chiếm tỷ lệ áp đảo hoàn toàn với khối lượng từ 250 đến 351,1 mg trên 100 ml. Lượng kali này cao gấp 4 lần so với lượng kali tìm thấy trong một quả chuối chín. Kali đóng vai trò như một người gác cổng, điều hòa hoạt động đóng mở của khí khổng trên bề mặt lá để chống lại sự mất nước của cành dăm. Đồng thời, kali hoạt động như một chất dẫn truyền quan trọng, kích hoạt hơn 80 loại enzyme khác nhau trong quá trình trao đổi chất. Khoáng chất này giúp cho nhựa cây lưu thông mạnh mẽ, ngay cả khi hệ thống rễ chưa được hình thành hoàn chỉnh, giúp duy trì áp suất sinh lý cực kỳ ổn định trong suốt khoảng thời gian cây bị tổn thương. Ngoài kali, sự góp mặt của các nguyên tố trung lượng và vi lượng khác cũng quan trọng không kém. Nước dừa cung cấp hàm lượng magie từ 20,87 đến 31,65 mg trên 100 ml. Magie là nguyên tử trung tâm của phân tử diệp lục, giúp cành dăm duy trì khả năng quang hợp và tự tạo ra năng lượng trong điều kiện vô cùng khắc nghiệt. Cùng với magie là sự tham gia của canxi, phosphor, sắt, đồng và lưu huỳnh. Những nguyên tố vi lượng này dù chỉ chiếm một lượng rất nhỏ nhưng lại đóng vai trò như những viên gạch nền móng kiên cố nhất. Chúng nhanh chóng tham gia vào việc kiến tạo cấu trúc vách tế bào rễ mới, giúp rễ sinh ra không bị dị dạng, có độ dai và khả năng chống chịu tốt với sự chèn ép của đất hoặc giá thể trồng. Chưa dừng lại ở đó, giá trị sinh học của nước dừa còn đến từ hàm lượng carbohydrate và các loại vitamin thiết yếu. Ở giai đoạn 6 tháng tuổi, lượng đường khử như glucose và fructose trong nước dừa lên tới mức cực đại. Những phân tử đường này thẩm thấu trực tiếp vào mô cây, chuyển hóa ngay lập tức thành năng lượng ATP. Đây là nguồn truyền máu sinh tử đối với những cành dăm đang thoi thóp vì bị cắt rời khỏi cây mẹ, giúp chúng có đủ sức lực để duy trì nhịp thở tế bào. Song hành với đường là vitamin C với hàm lượng từ 2,2 đến 3,7 mg trên 1 ml, hoạt động như một chất chống oxy hóa cực mạnh để dọn dẹp các gốc tự do độc hại sinh ra tại vết cắt. Nhóm vitamin B cũng đóng vai trò là chất xúc tác để rễ cây sau này có thể chủ động hút dinh dưỡng. Sự kỳ diệu của nước dừa không chỉ giới hạn trong bản thân dung dịch của nó, mà vĩ đại hơn là cách nó tương tác với hệ sinh thái vi sinh vật khổng lồ xung quanh khu vực rễ. Trong môi trường tự nhiên, rễ cây vốn phải nhận một lượng lớn hormone từ các vi khuẩn cộng sinh trong đất, và quá trình này mất rất nhiều thời gian. Nhưng khi chúng ta tưới nước dừa, ta đang cung cấp ngay lập tức một bể chứa hormone nguyên chất cho cả cây trồng lẫn hệ vi sinh vật. Hàm lượng đường và vitamin trong nước dừa trở thành nguồn thức ăn tuyệt hảo để nuôi dưỡng các bào tử nấm có lợi và lợi khuẩn sinh sôi nảy nở. Một khi hệ vi sinh vật này bùng nổ về số lượng, chúng sẽ quay lại bảo vệ bộ rễ non yếu khỏi các cuộc tấn công của tuyến trùng và các loại nấm mốc gây thối rữa dưới lòng đất. Sự tương tác cộng hưởng này giúp chu trình đâm rễ dưới tác động của nước dừa diễn ra vô cùng hoàn hảo theo 3 giai đoạn rõ rệt. Giai đoạn đầu tiên là sự khởi mồi, khi lượng auxin và carbohydrate từ nước dừa nhanh chóng tích tụ ở đáy vết cắt, làm tăng áp suất thẩm thấu và nới lỏng thành tế bào. Ngay sau đó là giai đoạn bùng nổ, khi cytokinin tiến vào nhân tế bào và kích hoạt mã di truyền, làm cho các mô phân sinh phân chia với tốc độ vũ bão để hình thành nên khối sẹo mô non tơ. Cuối cùng là giai đoạn kiến tạo. Các nguyên tố khoáng như kali và magie được huy động tối đa để làm cứng cáp các vách tế bào mới. Toàn bộ chu trình này kiến tạo nên một mạng lưới rễ bất định khổng lồ với những chiếc rễ tơ trắng muốt
to khỏe và có lực đâm xuyên cực kỳ mạnh mẽ. Để đập tan mọi hoài nghi về việc dùng nước dừa chỉ là một mẹo vặt dân gian thiếu căn cứ, các nhà khoa học đã thực hiện những bài kiểm tra thực nghiệm vô cùng khắt khe. Việc sử dụng nha đam hay mật ong thường thất bại ở quy mô công nghiệp vì nồng độ hoạt chất quá bấp bênh. Nhưng nước dừa đã chứng minh được bản lĩnh của mình khi đối đầu trực tiếp với hóa chất kích rễ EPA ở nồng độ 3.000 phần triệu trên thực nghiệm giâm cành cây trà. Mặc dù ở những tuần đầu tiên, tốc độ ra rễ của nước dừa chậm hơn so với hóa chất, nhưng cục diện đã thay đổi hoàn toàn ở tuần thứ 6. Các cành ngâm nước dừa vọt lên đạt tỷ lệ ra rễ 80,8%, bám sát nút hiệu quả 84,5% của thuốc hóa học và bỏ xa hoàn toàn đối chứng chỉ dùng nước lã. Các chỉ số về sinh khối rễ trong thí nghiệm này cũng mang lại kết quả đáng kinh ngạc. Trung bình mỗi cành dùng nước dừa cho ra 13,5 rễ, gần như tương đương với 14 rễ của hóa chất. Trọng lượng tươi của bộ rễ đạt 3 gam chẵn, trọng lượng khô đạt 0,24 gam và chiều dài rễ trung bình lên tới 1,85 cm. Đáng chú ý nhất là tỷ lệ sống sót của các cành dăm khi kết thúc chu kỳ thí nghiệm. Những cành dùng nước dừa đạt tỷ lệ sống sót vươn tới ngưỡng 90%, hoàn toàn sánh ngang với mức 92,8% của hóa chất EPA. Ở các thí nghiệm trên cây cẩm lai hay cây rồng huyết, nước dừa ở nồng độ từ 50 đến 100%, thậm chí còn tạo ra khối lượng mô sẹo lớn hơn rất nhiều. Những dữ liệu định lượng này dẫn đến một kết luận vô cùng đanh thép. Sức mạnh kích rễ của nước dừa tươi hoàn toàn đủ khả năng thay thế hóa chất EPA trong môi trường canh tác hữu cơ. Tuy nhiên, để làm chủ được nguồn sức mạnh này, người canh tác cần phải tuân thủ nghiêm ngặt các giao thức thao tác đã được chứng minh. Đối với việc nhân giống giâm cành các loại cây thân gỗ như hoa hồng, cây ăn quả hay trà xanh, thời điểm ngâm cành mang tính quyết định sự sống còn. Thông qua phép phân tích đa thức, các chuyên gia tìm ra rằng mốc thời gian hoàn hảo nhất để ngâm cành vào nước dừa là 5 tiếng 53 phút. Quãng thời gian gần 6 tiếng này vừa đủ để hệ thống mạch gỗ hút cạn kiệt lượng hormone, lại vừa an toàn để phần vỏ không bị thối úng do ngâm nước quá lâu. Song song với việc ngâm cành, cấu trúc của giá thể trồng cũng quyết định đến 80% sự thành công. Nước dừa chỉ phát huy tác dụng tối đa khi bộ rễ non nớt vừa đâm ra gặp được môi trường đất thông thoáng và giàu mùn. Công thức phối trộn hoàn hảo nhất là sử dụng đất mặt kết hợp với phân bò đã được ủ hoai mục hoàn toàn theo tỷ lệ 3 phần đất và 1 phần phân bò. Phân bò hoai mục có cấu trúc xốp, khả năng giữ nước cực tốt mà không gây úng cục bộ, đồng thời phân giải chất hữu cơ một cách vô cùng chậm rãi. Sự kết hợp giữa lượng hormone nội sinh đã được cành dăm hấp thụ từ nước dừa cùng với nền nhiệt ẩm ổn định của giá thể phân bò có thể tạo ra những bộ rễ dài kỷ lục lên tới 13,73 cm chỉ trong thời gian rất ngắn. Đối với thế giới phong lan nhạy cảm, đặc biệt là những cây lan rễ trần nhập khẩu, lan bị tách chiết hay lan đang trong tình trạng suy kiệt trầm trọng, nước dừa là vị cứu tinh tuyệt vời. Rễ phong lan không có lông hút mà được bao bọc bởi một lớp vỏ xốp, rất dễ bị tổn thương nếu nồng độ phân bón quá cao. Để phục hồi lan suy yếu, người trồng cần pha loãng 150 đến 200 ml nước dừa nguyên chất vào 800 ml nước sạch. Đặc biệt lưu ý, do hàm lượng đường trong nước dừa rất dễ lên men và sinh nấm, bắt buộc phải bổ sung thêm 2 gam nấm đối kháng sinh học Trichoderma và 2 gam lợi khuẩn Pseudomonas vào dung dịch. Phun đẫm hỗn hợp này lên toàn bộ thân, lá và giá thể vào chiều mát mỗi tuần một lần sẽ giúp giải độc và kích thích rễ bung ra mạnh mẽ. Việc ứng dụng nước dừa cho các dòng cây kiểng lá trồng trong nhà như quái vật lá xẻ Monstera hay các dòng môn kiểng cũng vô cùng đơn giản nhưng đòi hỏi sự tinh tế. Chúng ta chỉ cần pha loãng nước dừa với nước sạch theo tỷ lệ 1 phần nước dừa và 3 phần nước sạch, sau đó tưới 1 đến 2 lần mỗi tuần vào lúc sáng sớm. Dung dịch này sẽ giúp bộ rễ khí sinh của cây phát triển to mập và bám chặt vào cột trụ. Tuy nhiên, người chơi cây cần phải hết sức lưu ý. Tuyệt đối không được sử dụng nước dừa hoặc bất kỳ loại dung dịch hữu cơ nào chứa đường cho các dòng cây mọng nước như sen đá hay xương rồng. Những loài cây sa mạc này có hệ thống rễ cực kỳ nhạy cảm với độ ẩm và đường hữu cơ. Tưới nước dừa sẽ khiến rễ của chúng bị nhiễm khuẩn và thối nhũng chỉ trong vài ngày. Một sai lầm chí mạng khác mà người mới trồng rất hay mắc phải là vi phạm nguyên lý đối kháng vi sinh. Khi bạn đã dày công pha trộn nước dừa cùng với nấm Trichoderma và lợi khuẩn để tạo ra một lớp màng bảo vệ sinh học tuyệt vời, bạn lại vô tình sử dụng thuốc trừ nấm hóa học hoặc tưới nước vôi trong vào vườn. Các hóa chất diệt nấm này là kẻ thù không đội trời chung của vi sinh vật có lợi.
Việc tưới chung chúng với nhau sẽ lập tức tiêu diệt toàn bộ lượng nấm đối kháng vừa được bổ sung, biến chậu cây của bạn thành một môi trường vô trùng chết chóc. Mất đi lớp màng bảo vệ, mầm bệnh từ môi trường sẽ nhanh chóng xâm nhập, kết hợp với lượng đường dư thừa từ nước dừa sẽ làm cho hệ thống rễ non thối rữa và chết đứng ngay lập tức. Bên cạnh đó, việc bảo quản và sử dụng nước dừa cũng chứa đựng những quy tắc bất di bất dịch. Chỉ được phép sử dụng nước dừa tươi vừa mới được chặt ra từ quả, và dung dịch sau khi pha chế phải được mang đi tưới ngay lập tức. Nước dừa là môi trường hữu cơ hoàn hảo, nên nếu để ngoài không khí quá lâu, nó sẽ nhanh chóng bị vi khuẩn trong không khí xâm nhập và lên men chua. Quá trình lên men này sẽ biến đổi các gốc đường thành axit hữu cơ và nồng độ cồn nhẹ. Việc tưới dung dịch nước dừa đã bị chua sẽ làm thay đổi toàn bộ độ pH của giá thể một cách cực kỳ đột ngột. Sự thay đổi axit này sẽ gây bỏng rễ, làm ngộ độc dưỡng chất cục bộ, phá hủy lớp màng tế bào lông hút và khiến cho toàn bộ hệ thống lá của cây bị héo rũ không thể cứu vãn. Cạm bẫy cuối cùng cần được làm rõ chính là ảo tưởng về việc nước dừa có thể thay thế hoàn toàn các loại phân bón đa lượng thiết yếu. Mặc dù nước dừa cung cấp vô vàn vi lượng, trung lượng và một kho tàng hormone sinh trưởng tuyệt vời, nhưng về bản chất, nó lại hàm chứa một lượng cực kỳ ít yếu tố nitơ, hay còn gọi là đạm. Nitơ lại chính là nguyên tố sống còn, quyết định đến sự hình thành axit amin và phát triển sinh khối của thân lá. Do đó, nước dừa mãi mãi chỉ đóng vai trò là một chất kích thích sinh học giai đoạn đầu. Khi bộ rễ non đã đâm ra và dài được khoảng 1 đến 2 cm, người canh tác bắt buộc phải cung cấp cho cây một chế độ dinh dưỡng nền từ phân bón vô cơ loãng hoặc phân hữu cơ đa lượng để duy trì sự phát triển dài hạn. Nhân giống, giâm cành và phục hồi rễ bằng nước dừa tươi không bao giờ là một thủ thuật truyền miệng mang tính may rủi. Nó là một quy trình công nghệ sinh học tự nhiên, có nền tảng định lượng khắt khe và được bảo chứng bởi hàng ngàn giờ thực nghiệm trong phòng thí nghiệm. Bằng cách khai thác tối đa sức mạnh của hệ thống phytohormones kết hợp với vi sinh vật có lợi, chúng ta không chỉ giải quyết được bài toán về chi phí nhân giống, mà còn đang tham gia trực tiếp vào sứ mệnh vĩ đại nhằm phục hồi sự màu mỡ của mẹ trái đất. Sự kiên nhẫn, am hiểu và tuân thủ tuyệt đối các quy tắc sinh lý học sẽ là chìa khóa vàng giúp bất kỳ ai cũng có thể kiến tạo nên một khu vườn bền vững, xanh tươi rực rỡ và hoàn toàn trong sạch trước hiểm họa hóa chất công nghiệp.